Do you like traveling? Yes, I do. Traveling is a great way to relax and disconnect from work and daily routine. It helped me explore new place, experience different countries, different cultures, and meet people. Do you like traveling? Yes, I do. Traveling is a great way to relax and disconnect Relax. from work and daily routine. It helped me. It helps me. Cái chữ L của em đây đang cong hơi nhiều ấy nên là thành hơi chữ R ấy. Cái help ấy, là hơn chữ R nhé. Vừa vừa thì cái lưỡi nó cong lên nó chạm răng trên thôi nhưng mà đừng cong quá. Cong thành chữ L, chữ L thành chữ R ấy. It helped me. Help. explore new place, experience different countries, different cultures, Culture. and meet people from various backgrounds. I truly enjoy the excitement and discovery that every journey brings. Ý thì cũng ý thì ok nhưng mà vấn đề là mình đang nói nó đang hơi chậm quá, nghĩa là các cái từ đang hơi bị rõ tách bạch quá ấy. Thấy không? Cố gắng là giữa các ý thì nên ngắt nghỉ nhưng mà trong một cái ý nha, khi mình nói cùng liền trong một ý một câu ấy thì các cái từ nên liền nhau hơn. Nên đang kiểu ngắt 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 ngắt. Ví dụ như là kiểu tôi thích đi du lịch. Đó. Nó sẽ bị ngắt ra thế. Tôi thích đi du lịch bởi vì thế, ghép ra bởi vì thế thì nó sẽ ngắt ra một chút cũng được. Yeah, I really like traveling. You know, traveling is very fun. Thì đấy, giữa câu thì có thể ngắt ra nhưng mà trong cùng câu nó liên liền lại. Do you prefer traveling alone or in a group? I prefer traveling in a group because because it's more fun to share experience with friends or family. We can help each other and create great memories. Things together and create Create, đâu có hai tiết đấy. Create đâu, create. great memories. Moreover, traveling with Revolver nó bị. Nó dùng cho văn viết nhiều hơn, văn nói thì có thể là besides hoặc là and cũng được, and nhá. other makes me feel traveling with other makes me Feel. feel safer and more comfortable in. Thật ra khi nói thì không nhất thiết phải sửa phát âm trong lúc nói đâu, trừ khi cái phát âm từ đấy nó không, nó bị kiểu lệch quá ấy, thì mình cần sửa thôi. Còn nếu mà đang nói thì em thấy từ đấy kiểu cái phát âm nó hơi lệch một chút thì cũng không sao đâu, không cần phải dừng lại sửa, được chưa? Đó, nếu có sửa thì mình sẽ sửa ở ngoài chứ không sửa trong lúc nói. Chứ mình nếu mà giả sử mình cứ nói một câu sửa mấy từ liền thì nó sẽ hơi kỳ. Mình chỉ nên sửa khi nào khi từ đấy mình thấy là mình đang bị vướng đâu quá ấy. Mình nói xong cái không hiểu, còn nếu mà ta vẫn hiểu được thì thôi. Unfamiliar place. Um, what do you do when you travel to a new place? When I travel to a new place,
I usually start by exploring the main attractions like famous landmark or historical sites. I also enjoy trying the local cuisine because it's a great way to experience the country. The culture, culture, culture. Additionally, Giờ nghe dictionary nó more vở, người ta sẽ không dùng khi văn nói lắm. Like besides, additional, additionally, I love walking around and observe, observing the local lifestyle, which, which help me understand the place. hiện tại mình đang cái ý là nó không phải dài nhưng mà căn bản là mình nói nó bị uh, các cái từ nó bị kéo dài hơi chậm, nên là nó sẽ bị kỳ, nó sẽ có cái balance nhá, nghe không quá nhanh, nhanh quá người ta cũng hiểu, nhưng mà chậm quá mình tách giữa nhiều từ ở xa quá ấy, là cái người nghe người ta cũng rất là khó để sâu chuỗi thông tin. Nó phải ở một cái tốc độ vừa phải. Em thử xem em tiếng Việt nói tốc độ như nào ấy, tiếng Anh sẽ nói tốc độ nó xem như thế, nó không khác mấy, thì cái tốc độ đấy người ta sẽ theo được. Trong cùng một câu thì nên ngắt nghỉ, nhầm, trong cùng một câu thì nên nói nó liền một chút, còn giữa các câu ấy, giữa các ý ấy, thì mình nên ngắt, được chưa? Mình ngắt theo ý chứ đừng ngắt theo từ, ngắt theo ý nghĩa là hết ý này thì sang ý khác, thì ngắt nghỉ cho nó phù hợp. Okay. Có trừ gì 3 phút thế, trừ 2 phút rồi mà. One of my most memorable travel experience was my trip to Nha Trang last summer. I went with my best friend Lan and we spent five days exploring the city together. We had been looking forward to the trip for a week and it was our first time It was one of our first time. visiting Nha Trang. Was our first time visiting Nha Trang. Đấy, nếu mình ngắt cái cụm ấy, sau một cụm one of the first time, người ta nói theo một cụm không, lần đầu tiên ấy, đó thì người ta sẽ one of a first time, nghe rất kỳ. Đó, one of the first time, nó sẽ tự nhiên hơn. Nha Trang is famous for its beautiful beach and clear blue water. It's a popular place for both local and international tourists, attracting many visitors with its wonderful wonderful scenery and various fun activities. During our during our stay, we did a lot of fun activities. Activities, activities, kiểu đó. One of the best day was when we went on a boat. Anh cảm giác mình nói cái khi mình phát âm mình đang hơi có chữ R trong cái, hơi có cái chữ R trong cái từ mình phát âm, trong từ nó không cần ấy. One earth, cái khẩu hình của mình nó đang hơi, nó đang chưa được thả lỏng ấy, đang hơi gồng một chút cái khẩu hình. One earth there. It was when Was we that went went on on a boat. a bird. Đó mình đang có hơi cái chữ R ở miệng ấy. Đấy, cảm giác mình đang không được thả lỏng cái miệng của mình nên là phát âm nó không được rõ những cái từ ấy. Cũng một phần đấy là do là em đang nói nó chậm nên là cái miệng của mình nó đang không được thoải mái. Em mà nói nó nhanh, đẩy tốc độ nhanh một chút nha, nói nó liền liền một chút đấy thì cái môi của mình nó sẽ thả lỏng hơn thôi. Mình làm chậm quá mình phải tập trung vào kiểu phát âm để chuẩn ấy, mà khi nói là nó sẽ dẫn đến cái tình trạng đấy. Boat
tour to explore the islands nearby. We visited random islands. We it uh, it was quiet and peaceful. It was It was quiet and peaceful place, perfect for uh, for relaxing after a busy day of sightseeing. When we arrived, we rented a couple of bicycles and rode. When we arrived, we rented a couple of bicycles and mm, when we arrived, we rented a couple of bicycles and we rented some yeah, we rented a couple of bikes. rode along the beach. We laughed so much that day, So much, not so much, so much, it's, it's, especially when especially. when when Lan almost fell off her bike. Hơi 2 phút để chỉ nghe 2 phút thôi nhá. Cố gắng là mình sẽ kiểm soát cái nội dung của trong 2 phút đi, thì giống khoảng người ta sẽ hết 2 phút ta ngắt ngay, người ta không cho mình nói thêm đâu. Những cái này là giống phần part one ấy. Cái vấn đề mình tại là mình đang nói nó bị chậm và dẫn đến là các cái từ của mình nó phát âm nó không được tự nhiên. Em nói chậm là cái môi của mình nó sẽ kiểu không được thả lỏng. Em bảo âm đó, mình thả lỏng cái môi ra mình sẽ nói nó phát âm nó tự nhiên hơn. Và cố gắng để cho anh cái tốc độ một tí trong cùng một câu ấy, được chưa? Trong cùng một ý thì nói liền, còn giữa các ý thì em có thể ngắt nghỉ là điều bình thường, nhất là các cụm ấy, được chưa? Đó, fell off the bike, especially when Lan fell off her bike. Đó thì cái đấy nó là kiểu ngã khỏi xe ấy, thì mình nên nói liền chứ mình especially when Lan fell off the bike thì nó sẽ không được tự nhiên. Question one: do you like traveling? Well, of course, I like to traveling very much. The first time I traveled when I was 8 years old, and it was a trip to Da Nang City. Đà Nẵng rồi được, mình Đà Nẵng City đó. Trừ khi cái thành phố nó có tên cái chữ city ở thành phố Hồ Chí Minh City. Quên mất đây là buổi. I find traveling exciting and wonderful because I can learn some new things and What thing, nói rõ ra nhưng mà đừng nói thing nó bị yếu trùng. Mình nói rõ I learn a lot about the culture and also say like his history of that town or that place. explore some new landscape. Question 2: do you prefer traveling alone or in a group? Actually, I prefer to traveling in a group. I mostly I prefer go on a trip with my family or my group of best friends. I think, I think go in a group is happier than go alone. why, tại sao. And unfortunately, Thế phải thích ra nhá, đừng ấy luôn, phải thích á, đi sâu đi câu đi see. and when unfortunately issues, they still people. And when unfortunately issues, When unfortunately issue and when like there's any like unfortunate issue, they still people to help and support. Question 3: what do you do when you travel to a new place? The first thing I will do when I travel to a new place is research and take a plan. What to do? Research and take a plan. take a plan, make a plan, make a plan. What to do?
and uh, and then I will book a hotel to stay there for a few days. And the special to take a lot of photos to create memories. Vấn đề cái chỗ book hotel kiểu đấy là trước chuyến đi, mà còn đây là when you travel to new place, nghĩa là khi mình đến một chỗ mới, travel to new place. Thường câu này người ta muốn nói là mình đến đấy thì mình làm gì ấy, chứ không phải là mình kiểu chuẩn bị trước chuyến đi là như nào. Với cả đây anh mới thấy phần part 1, bổ sung anh phần part 2 nào. I still remember the trip to Quy Nhơn, Bình Định when I had 2 à? Part 1 đâu? just gone through a period of intense university and exam preparation and a period of intense university and Exam university à? University exam nhỉ? Hoặc là exam at university. exam preparation. Entrance exam preparation. Bài thi gì nhỉ? Bài thi thi đại học á gì? University entrance exam. University entrance exam. That trip had me really stressed. My whole family had a 3-day, 2-night trip. The first trip that I traveled with the first trip So, that I traveled with both my parents. the first trip, right? Trip. Quy Nhơn is far from where I live. We have to travel by plane. It was a wonderful experience. Nhớ các bạn ấy bảo là a bit far thì có thể nói thêm là mất bao lâu đi by plane. Like how far did it take you to travel by plane from your hometown to Quy Nhơn? When I And also like can you introduce about Quy Nhơn? Like where is it? You know, where is it in Vietnam? Like which part of Vietnam? You know, first took a plane, you will see the whole city from above. the whole city. The light twinkling like small star in the Cái này em không hiểu là gì. night sky. Quy Nhơn is a land just is quite hot and dry. I don't like it quite hot. Quy Nhơn is a land just is quite hot and dry. Quy Nhơn is a land that is quite hot and dry. Quite, not white. Quite hot and dry. I don't like the weather here very much. But the sea here is so beautiful. The sea, the scenery, the scenery, not the sea, the scenery. Cảnh vật ở đây, scenery. Hoặc là landscape hiểu được. The sea areas that I have been to, I have never seen the sea water as clear as here. It is clear and blue, and feel like you can see the bottom. Also, as Feel like you can see the bottom. the sea here, I experienced diving to see coral for the first time. They are really, really beautiful. And Beautiful. impressed me here is that That impressed me here. Like what impressed me the most here was that the beach have not been commercialized much. the beach. The beach was not commercialized. Ngoại hóa hay gì? Người ta có thể gọi là the spoil, nên không bị chưa spoil. The beach here was not spoiled, nghĩa là không bị kiểu phá hoại các kiểu, nên là còn khá là nguyên sơ.
They still retain the natural beauty, not artificial. The people are also extremely friendly, and the price for service and souvenir are also very reasonable. Reasonable. War nhá, quá khứ mà thôi em ở đấy bây giờ không biết nào, nhưng mà cái trước thì em thấy ý này ok đấy, ý nó không vấn đề đâu, ý tương đối ổn, khá là rõ. Có cái phát âm thì phải luyện nhá, tại bản đợt trước mình chả, mình không là luyện lại mấy cái âm đấy. Nên xem lại cái slide về những cái buổi, từ buổi, để xem nào, buổi 5, ừ. Từ buổi 5 đến buổi 9 hay buổi 11 nhé, nhớ lắm. Xem lại cái buổi đấy, cái về phần phát âm những buổi đấy rất quan trọng nhé, nên xem lại để cho chắc. Ý thì không vấn đề gì đâu, tương đối ổn đấy. Cái phần part 1 chưa thấy đâu nhá, xung quanh part 1. Question 1. For me, traveling is both fun and unpleasant. Question 1. For me, traveling is both fun and unpleasant. Traveling is cái gì, both fun and unpleasant. Traveling is both fun and unpleasant. Là sao, vừa vui mà lại vừa vui và unpleasant, vừa vui mà lại vừa không thoải mái á, là sao anh chưa hiểu lắm. I get car sick. I get car sick myself, and seeing a car coming is like a nightmare. But thinking about going there and uh, fun, having fun is exciting. That's why I like and dislike it at the same time. Ừ, ở đầu này cười. Thực ra thì nó hỏi yes and no thì nó hỏi là gì ạ? Do you like traveling, right, thì mình có thể nói là yes and no. Cái trả lời kiểu vừa có bước không ấy. Yes and no, xong mình giải thích ra tại sao thích. I like traveling because thì gì đấy, and I don't like traveling because I have car sick. Question 2. I don't like traveling alone or group. The of the type of travel I like is traveling with one or two. I could be I could it could be I can two girl or my whatever I like is traveling with one or two. I could With a small group. Được. I could be I could it could be I can two girl or my partner. I can to girl my partner, động từ đâu em? Ủa, động từ đâu? Không hiểu. Tôi có thể girl my partner là sao? Since I don't like noise and don't want to be lonely, Lonely. I want to travel with few people as possible. As few people as possible. Let's make memory together while we still can. Let's make memory together while we still can. Là sao tự nhiên là let's make memory was, cái câu đấy tự nhiên nó không ăn khớp những câu trên, tự nhiên nó lòi câu đấy ra, người nghe người ta kiểu thắc mắc kiểu câu này câu ra ấy. Câu trên câu này đang không liên quan câu trên. Cái câu 2 thế đang chưa ổn.
có ai mới nên trả lời lại. Thứ nhất anh thấy đang ngập ngừng, thứ hai cái ý đang chưa mạch lạc ấy, anh đang chưa hiểu. Cố gắng theo cái mạch đi, point này, explain, example, thấy chưa? Mình bảo gì, mình thích đi với ít người đúng không, tại sao, xong lấy ví dụ ra cái lần nào mình đi với ít người chưa, đó, và mình compare với cái lần đi với đông người thì như nào. Mình sẽ làm như thế, cái mạch nó khá clear mà, bám theo cái mạch hướng dẫn thôi. Uh, Question 3. When I go to a new place, for me, I will take pictures, enjoy the food there. Maybe learn about the place. Uh, Same culture, traditional. Uh, uh, when Chỗ này mình đang liệt kê rồi, mình chưa đi vào sâu. Tôi sẽ làm A là B, C làm D làm E, nó không ấy, nó bảo rồi đừng liệt kê, đi vào sâu lấy ví dụ vào. I will learn about the culture, or like I will try the food there. Xong lấy ví dụ, for example, my last trip to chỗ nào đấy, đấy. Xong rồi bảo là ở đấy em làm gì, em tìm hiểu món gì ở đấy này, có món ăn gì ở đấy, hoặc là cái culture ở đấy thì người ta có cái văn hóa gì mà thấy hay ho. Đừng liệt kê nó không giải quyết vấn đề gì đâu, nói rồi. Quá là rút kinh nghiệm từ những bài trước ấy, nếu mà lần nào mình trả lời nó cũng giống nhau ấy mà không sửa thì mãi mãi cái trả lời vẫn thế và luyện nó không lên. Đó, mình phải rút kinh nghiệm từ những bài trước chứ không là không lên đâu. Trả lời 2 phút thôi nhá, 3 phút rưỡi này, nhắc mấy lần rồi. the video is mainly about food. Nhiều 8 phút. Part 2 đâu? Ủa, nhầm video. The video, the 10-minute video maybe have a lot of options for breakfast and so Nhầm video rồi, đấy là video tóm tắt, còn video part 2 là video khác à? Tôi gửi lại anh video khác nhé, cái video part 2 ấy. Đây video tóm tắt. Yes, I really enjoy traveling. It helps me relax and forget some problems or worries that I'm having. It's also a great way to explore new Floor. places and cultures. Ờ, có thể lấy ví dụ cũng được, có thể lấy thêm ví dụ đấy. When was the last time that you travel? Ví dụ ấy. Personally, I enjoy traveling with a group of friends or families. You know, the Family không có nhiều nữa nhé. With girlfriend or family. more the happier. There's always someone who I can talk to. You know, the more the happier. Thật ra thì cũng dùng người ta nói là the more the merrier. The more merrier, càng đông càng vui, more merrier. There's always someone who I can talk to, take great photo, create memory together with the laughter and conversations. Memory with laughter and conversation. Create memory with laughter and conversation. Cái kỳ. Create like have like lots of and like take photo and share good memories when I travel. You know, have laughter với cả conversation là kỳ chứ. When I travel to a new place, I usually start by exploring the area on foot. Nên để tập thêm vào từ explore nhé. Hay nói kiểu sở ngoài explore. Or by taking a tour. I
like to visit famous landmarks, museums, and historical sites to learn about the culture and history of the place. I also enjoy trying local foods, especially dishes that are unique to that region. The local dishes, right? Có giải thích chút nhưng mà nên đi sâu. Anh bảo rồi mình nên lấy ví dụ ấy. Vì em lấy ví dụ những cái chỗ đấy em làm em nói áp dụng một chỗ em từng đi rồi. Like for example, đó cái chỗ bây giờ sử như cái ý với local food đúng không? Cái chỗ gần đây là mình like on my last trip to chỗ nào đấy. I really enjoyed cái món gì ở đấy. Đấy. Lấy ví dụ ta. Nên đi sâu vào. Mình chỉ liệt kê, nếu mình chỉ lướt qua thì nó vẫn chưa phải là triển khai ý, nó chỉ là liệt kê thôi. A memorable travel experience I had was a trip to Samsun Beach with my family. Samsun, located in Thanh Hóa, where I was born, is one of Vietnam's well-known beaches. One of the most well-known beaches in Vietnam. Famous for its long stretches of sand, clear blue water, and strong waves. Ideal for swimming and beach activities. I remember the excitement when we first arrived. The sound of waves crashing, the cool sea breeze on my face, and the wide open sky made me feel instantly. Cái là wide open sky là the blue sky, đấy là blue sky cơ, là không dùng open wide stuff. Relaxed. We spent a lot of time together as a family, sitting on the Family, not families. Đấy, cái này mình để ý nhá, có những cái mà mình hay thêm s, nó thừa ra family ấy, là một từ mình hay thêm s ấy. Một gia đình thôi, not nhiều gia đình. the beach, building sand castle with the kids, and enjoy the refreshing sea. My favorite part of the day was early mornings when the beach was peaceful, the sun was slowly rising, and the fishing boats were Fishing. I'm sure đi nhá. I'm sure mình đang hay thành I'm sure ấy. I'm so sure phải luyện thêm nhá. coming back after a night out at sea. Or a night out in the sea. It was such a beautiful sight. Aside from swimming, we enjoyed in delicious local seafood, the fresh squid and shrimp, Fresh and shrimp squid, shrimp, crab ấy, đúng không? Cua. was the Fish. highlights of the trip, and the friendly local people made the dining experience even more enjoyable. The friendly people, the còn gì check lại thật. Hospitable. Có thể hơi khó đọc. Hospitability. Hospitality. Okay. Hospitality. Để hospitality, cái sự thân thiện. I like the friendliness, được dùng the friendliness of people there just like make the whole experience much better. This trip was not just a chance to unwind, but also an opportunity to bond with
my family and appreciate the beauty of Appreciate. Vietnam. Ý ok rồi, anh không vấn đề gì đâu. Có cái ngữ pháp được đấy, cũng mình dùng cái quá khứ đơn với cả quá khứ tiếp diễn là cũng bắt đầu sử dụng được rồi. Thì cái phát âm nên để ý nhá, là cái âm chờ ấy là hai cái âm là mình đang không hay sử dụng, tại vì miền Bắc mình không nói âm đấy rõ, mình hay chờ sờ thôi, nên tiếng Anh thì phải chờ rõ ra để mới luyện thêm đấy nhá. Speaking part 1. Do you like traveling? Yes, I love traveling. It's an amazing way to explore new places. I enjoy immersing myself in different cultures, learning about local traditions, customs, and even their history. Every trip feels like a new adventure where I can discover things I haven't had experience I haven't. home. Moreover, traveling Giờ đừng có moreover nhé, moreover nó là văn nói, văn viết. Besides, yeah, or like plus. brings me the opportunity to create unforgettable memories with my friends or my family. Ừ. Hơi nhưng mà không nhất thiết phải liệt kê quá nhiều, có ba cái ý, em chỉ cần hai cái thôi cho cái ví dụ như cái tradition, cái là learn about new things of a new place đấy, thì em nói ví dụ ra cái chỗ gần nhất em đi em học được hỏi về gì chỗ đấy đó. Nhưng mà mình sẽ đi vào chiều sâu, mình không phải dàn trải quá nhiều, không phải liệt kê quá nhiều cái mình thích, mà mình có thể chọn ra một hai cái thôi mà đi sâu vào nó. Do you prefer traveling alone or in a group? I prefer traveling in a group, especially with my close friends or my family. When you're with others, you get to share the fun and the excitement. The fun and the excitement. Get to hear fun rồi đấy, sao lại hear fun được? And it makes every moment more enjoyable. You can share uh fun experience, or like you can share memories with them. Not hear fun thì nghe vui rồi nghe gì. I also find that when travel in a group, I feel more safer and more confident in unfamiliar place. Why you feel like that? Ví dụ trong một nhóm đi, like nếu gặp vấn đề sao, like when traveling in a group, if I encounter any problem, uh there will always be someone who can help me with that, you know. What do you do when you travel to a new place? Whenever I visit a new place, one of the first things I do is try the local cuisine. Cuisine, not cuisine, mình check phát âm này. Because food often reflects a region's culture and Reflects. a region's culture and history. I also enjoy visiting historical landmarks and learning about the area's background, and I really passionate about photography. So Photography. I always Taking photo. I really enjoy taking photos of the place I visit. try to capture the beauty of the landscapes. For me, traveling is not just about seeing new places, but really experiencing everything that makes that destination unique. Ok. Thì nói chung là ý thì anh thấy ổn rồi. Có một số cái anh thể anh vẫn khuyến khích là nên đi vào chiều sâu, không cần phải chạm trải quá nhiều. Cuối em thể anh bảo học được nhiều về cái chỗ đấy, với là background này, historical background các kiểu, hoặc landmark, em chọn là một chỗ bất kỳ em từng đi và em nói ví dụ ở chỗ đấy mình học được về cái gì, thì cái đấy
giám khảo sẽ appreciate hơn nhiều. Nghĩa là mình nữa sẽ balance, phải bảo là câu nào mình phải làm thế. Có những câu em thể dàn trải cũng được, nhưng mà nên tập thói quen là đi sâu ấy. Tại vì cái việc nói dàn trải ra thì gần như bọn em đều biết cách nói đấy rồi, nó là cách nói kiểu bản năng mình nó nói, nhưng mà nói thế thì nó sẽ không không đi sâu vào được cái chi tiết, và là rất khó để được lên men cao. Ví dụ tầm khoảng men 5, men 6 thì giám khảo tôi chấp nhận, nhưng mà lên phía sau muốn lên men 7 kiểu rất là khó. Phải tập dần thôi. Last summer, I went on a picnic with my close friend. We visited a famous place here, Thác Bạc. It was a fun and memorable trip for me. That day we started our journey in the morning and had a lunch break at the homestay. In the afternoon, Có thể giới thiệu qua một chút kiểu tại sao why did you guys decided to travel to that place? Đúng rồi, mình nói trước chuyến đi ấy. Tại sao mình quyết định đi đấy, đó là một cái ý nói. we arrived at Thác Bạc and we were amazed. Với cả giới thiệu qua là chỗ đấy ở đâu ấy. Where is Thác Bạc, right? Pretend I'm an examiner. I mean, even I'm a Vietnamese, I don't where is Thác Bạc, right? Which part of Vietnam? Is it the northern part? Is it in north of Vietnam? Is it south or like central part, right? By its breathtaking beauty. The water Breathtaking. flowed down the rocks, sparkling in the sunlight, creating a silver effect with Silver effect. No, nếu mà không biết thôi mình không cần miêu tả kỹ đâu, vì nó thật là miêu tả kỹ nó là kiểu của những cái nhà văn ấy. Em bảo bọn bản xứ theo đầy thằng thì chả miêu tả được, kiểu như là tiếng Việt mình miêu tả những cái đấy mình không biết miêu tả đâu, mình nói những cái thôi, những cái từ đơn giản thôi. It is why the waterfall has its name. We walked closer to the waterfall and even stopped in the cold water. The sound of flowing water and the cool air have made me feel extremely relaxed. After that, we returned to the homestay and prepared Homestay, a BBQ party. barbecue. All the meals we prepared and cooked by ourselves. Everyone worked together, so the atmosphere was very happy and comfortable. At the dinner, we played some games and shared about our stories as work and life changes until late at night. For me, this travel experience was especially memorable because of the nature beauty. Was especially memorable, especially uh, Of the place and the peaceful atmosphere. It was also a moment to reconnect with old friends and Nhớ đoạn đấy nên nói lên từ đầu, cái đấy là cái chuyến đi mà để cho mình kiểu lâu lắm không gặp ấy. Hẹn hẹn nhau, không biết là đầu của nhỏ không, nhưng mà nếu mà chưa thì nói trợ lý là đầu. Thì cái mục đích, cái purpose của chuyến đi ấy, tại sao mình lại quyết định đi đấy. Cool, nói chung là để kể cho các bách đấy thì nó cũng khá là dễ để theo dõi, không có vấn đề gì cả. Back right. Probably có thể nói thêm các hoạt động em làm chỗ cái thác đấy làm gì. Mình sẽ chọn cả chuyến đi thì có nhiều chỗ, mình sẽ chọn ra một đến hai cái moment trong cái chuyến đi đấy, mình sẽ nói được kỹ hơn. Do you like traveling? Of course, I really like to travel, especially far away, because traveling makes me feel more relaxed and Relaxed. just staying at home. Traveling a lot also has many benefits. Có thể giải thích em xem tại sao lại traveling là giúp mình relax hơn, hoặc là ví dụ cũng được. Nói ý xong mình nên triển khai lên ra, chứ mình nói không thôi thì nó chỉ là đưa ý thôi, mình đưa point thôi, mình chưa triển khai xong. Benefits such as increasing knowledge,
Knowledge. LN luyện nhá. LN không luyện là toang ấy. Gaining more experience and especially interacting with many people from different regions. Gaining experiences. Gain experience thường người ta dùng cho kiểu kinh nghiệm cơ. Còn like nếu mà muốn là có thêm nhiều trải nghiệm thì have more experiences. Ừ. Nhưng mà những cái đấy đừng liệt kê kiểu là knowledge là experiences, xong rồi experience interact with people from different regions, nó vẫn là liệt kê mình đi sâu một chỗ, lấy cụ thể một chỗ thôi. Nó ít độ cũng được, em thể nói ít ý, anh bảo rồi ít ý nhưng mà đi sâu vào nó tốt hơn rồi nhiều ý nó chỉ liệt kê. Do you prefer For example, I can learn traveling also helps me broaden my knowledge. For example, ví dụ ấy, là cái chỗ gần nhất em đi du lịch ở đâu, em biết thêm về cái gì. traveling alone or in group? I think I prefer traveling in a group to traveling alone. Alone, not alone. Alone. I think not only me, but most people. That's because traveling in groups will be more fun, such as having someone to take photos. It will be more fun because you can have someone take photos for you. Not having to plan alone, and especially when there are problems during the trip, there will be someone there to support. Do you Cái việc có người support thì nó không phải là fun, cái đấy nó chỉ là nó là helpful, nó là ý khác. Mình không nhét cái ví dụ ấy vào cái fun, chứ mình bảo fun xong sau mình bảo lấy ví dụ là có ai giúp đỡ mình, cái đấy không phải là fun, cái đấy là helpful. It's also very helpful when you have someone travel with you. For example, if you encounter or you have like some problems, you always know that like there's someone who can help you during the trip. prefer to when you travel to a new place? I think eating. When I arrive at a new place, I'm usually very hungry and want to eat first to satisfy myself. Satisfy. Not really. Từ that's satisfy lắm. I want to eat first so I can have like the energy to visit the places there, like the destination there. After that, I will go sightseeing around that area. Let me I want to eat first so that I can have energy to go sightseeing around. And visit tourist attraction to explore the culture and people there. Tương tự câu cuối nên lấy ví dụ lại lấy một chỗ nào đó mình từng đi xong mình làm gì ở đấy, mình kể lại đấy thì dùng đây là mình chỉ liệt kê ra thì nó chỉ là cái đơn, mà nếu mình kể lại một chuyến đi đâu mình từng đi đấy về lấy ví dụ ra thì nó gì dùng quá khứ đơn. Bảo rồi liệt kê nó không bao giờ nó là cái giải pháp để mình nói tốt đâu. One of the most memorable travel experiences I have ever had was a family trip to Halong Bay last month. Here, I had the opportunity to explore some of Halong Bay's most famous caves. Sừng Sốt, which is filled with unspoiled beauty. We are Unspoiled beauty. so roll around the islet, swim in beauty. We also roll around the islet, Island nữa, em không hiểu Iceland là cái gì. swim in the crystal clear waters, Crystal clear, thích phát âm chưa? and enjoy fresh seafood right on the boat. Fresh seafood ấy. Enjoy fresh food. Only Like fresh seafood, tách ra đừng là fresh seafood on the was fresh seafood. only was the scenery breathtaking, but only was the scenery breathtaking. Scenery breathtaking. Cái phát âm anh đừng nhắc lại, phải check phát âm nhá, chứ giờ mình cứ nói một kiểu đây là anh cũng may ra anh đoán được đấy, tại vì anh nghe quen rồi, giám khảo nó không nghe quen nó còn lâu đoán ra đó. Cái phát âm là cái rất quan trọng. Con dạo này có check cái shadowing ấy,
chả hiểu có làm shadowing ấy. but the peaceful atmosphere also made the whole experience surreal. I think what made this trip particularly memorable wasn't only the natural beauty of Halong Bay, but also the time I spent with my family. Indeed, it was a rare moment when It was a rare moment. we could all gather together away from the distractions of everyday life. Moreover, Yeah, not moreover, plus, like, besides, um, being in such a quiet place allow us to such a quiet place, quiet, hai tiếng nhá, quiet, relax, bond, and enjoy each other company in company. each other's company in a way that we rarely do in our busy daily routines. All in all, this trip left a lasting impression on me because of the beautiful scenery, exciting adventures, and Không có tóm tắt lại đâu, bây giờ tóm tắt lại rất là kỳ, mình kể lại thôi, tóm tắt nên là cho văn viết thôi, còn trừ khi nó dài cái chuyến đi này. Basically tóm tắt lại nhanh, basically this was like one of the trip that I would never forget. Thế thôi, còn nó không được tại sao, được chưa? Tóm tắt kia tại sao trông nó máy móc ấy, không tự nhiên. Em nói luôn. So basically that's about my trip, and this is definitely one of the trip that I would never forget. Đấy. Bây em nói tiếng Việt em rồi bảo là tự trùng lại thì chuyến đi nó vui bởi vì tôi này Ủa, nghe nó thiếu tự nhiên. Mình không phải tóm tắt thế, mình không phải mình đang kể lại cái chuyến đi mình, mà càng tự nhiên càng tốt. Do you like traveling? Yes, I love traveling, especially different cities in Vietnam. Traveling is a great way to relax, expand your knowledge, and enjoy. My knowledge. Mình đang nói về tại sao mình thích, mình thích tại vì nó lại mở rộng kiến thức của người khác, thế thì mình đi hộ người khác à, đúng không? Đấy nhá, part one mình nói với bản thân mình thôi, cứ mai ai thôi, được chưa? Hoặc là hour thì được, your này hơi kỳ, điện thoại. Enjoy your life. Đấy, your life. Do you prefer Ví dụ á, thế chứ chỗ này lên ví dụ á, mình giải thích đúng không? Lên ví dụ á, ở một chỗ mình từng đi ấy mà nó giúp mình broaden my knowledge and like enjoy my life. Ví dụ á, mình cảm thấy vui ấy. Lấy ví dụ á. traveling alone or in a group? For me, I prefer to travel in a group because it is more cost effective. Cost effective is cheaper. Cost effective thì cũng được thôi, nhưng mà nghe nó hơi kiểu hơi quá. It's cheaper, nó like more affordable. Cost effective thường em nói cái gì nó kiểu khá là phân tích, nó sâu ấy. Nghĩa lại mình nói cái gì nó rộng, xong nó kiểu vĩ mô hơn một chút. Having more people mean having more fun. Like you can say like the more the merrier, the more the merrier. It's also safer when travel to unknown places. Going in groups can prevent overcharge and pickpocket. What do in groups can prevent overcharge and pickpocket? Okay. Wow. Làm thế nào mà có thể tránh được những cái đấy? Đó. Like when you travel with a group of friends, you can be sure that like there is always someone who can look for you, you know, like look over for you. Nói chung là để ý giúp mình ấy. So like so that you can avoid being pickpocketed, or like you can be
let's say I overcharge like some products you buy. I mean, What do you do when you travel to a new place? There are a lot of things to do when visiting new places. For me, I want to try traditional food, visiting historical sites, and learning different culture. Also enjoy uh, capturing the moment by taking photo. Okay, cool. Nhưng mà trên những cái rồi mình đã liệt kê rồi. I like doing this when I travel to this place I would do A B C D E. Nó đang kiểu mình đã liệt kê, mình đang chưa đi sâu, được chưa? Nghĩa là chọn là một trong hai cái thôi, xong đi sâu vào. Ví dụ là lấy ví dụ tiếp ra, ví dụ check photos đúng không, lấy ví dụ là cái chỗ một số mình từng đi mình check a lot photos. Đó, những cái đấy mình nên lấy ví dụ ra để làm rõ minh họa những cái ý mình nói, nó sẽ hiệu quả, chứ đừng chỉ liệt kê. Describe a memorable travel experience you had. The last summer, I took a trip with my family to Nha Trang, which is a coastal city located in southern Vietnam. We decided to go there by plane since it is nearly 1,200 kilometers from Hanoi and uh, and would take a long time to go by car or train. I was very excited for the trip, so I prepared. Có một cái là về sau thì mình sẽ tập nói thêm cái gọi là cái cảm xúc khi mình nói I was excited như cả. Nếu mình nói đúng là I was really excited for the trip, you know. Còn nếu mình là I was excited for the trip, nếu người ta không cảm thấy là ông có excited không, được chưa? Đấy, khi mình nói mình sẽ kể cái gọi là cái cảm xúc của mình đặt vào. Nếu mình nói cái bằng ấy, người ta phải bỏ thật sự là excited không. Well, I was really excited for the trip, you know. I couldn't sleep the night before. Đấy. Anything such as my clothes, camera and other accessories. Cái đoạn trước chuyến đi này thì có thể nói em vẫn đề cập cũng được, nhưng mà không nên đề cập sâu quá nhé, cảm giác mình đang nói hơi sâu vào đoạn trước rồi này. Cái quan trọng nhất là cái đoạn đằng sau chuyến đi ấy. Đấy là cái mình sẽ nói nhiều hơn, đúng không? Trước em thể nói tầm khoảng 30 giây, tầm 30 giây ở cùng, không nên dài quá. A week in advance. Lucky for us, the flight took off on time, and after 2 hours on the plane, we arrived. The time we spent in Nha Trang was great. We got to try many new things such as skydiving, Many new activities, like many activities. snorkeling, and scuba diving to see the coral reef. Nha Trang has one of the most beautiful beaches in Vietnam. Ví dụ như là đến đoạn này anh nếu không nhầm là hơn 2 phút rồi đấy. Khi mình trả lời mà mình không kiểm soát thời gian là mình sẽ bị nói quá giờ, chắc chắn luôn. Thế cái đoạn trước ấy, cái đoạn mà về cái preparing ấy, vẫn đề cập nhưng mà cho nó gọn lại, mà mình có thể nói nhanh hơn một chút. Tốc độ nói hiện tại mình nó sẽ hơi chậm hơn bình thường một xíu ấy. Mình tăng lên tầm một chút, tầm khoảng 25%, 25-30% là nó sẽ tự nhiên hơn. Còn hiện tại thì phát âm thì nó rõ, không vấn đề gì cả, chỉ là cái tốc độ nói mình nó hơi chậm,
thì nó ảnh hưởng đến cái phần phía sau người ta đánh giá fluency ấy. Người ta bảo của mày có thì là không nhớ từ hay sao, không chưa phản xạ từ tốt hay sao. Được chưa? Thế đoạn sau đi thi là nó khảo người ta sẽ không ấy đâu. Thật. with deep blue sea and white sand. The food there was so unique and delicious. They are incredibly cheap for their quality. Okay, cheap như nào lấy có đây. I think the most memorable Đấy, ví dụ inquiry cheap with the quality có thể compare lại, bây giờ compare ví dụ like if đặt vị đặt cái compare một cái scenario ấy, giả sử ấy, if ấy, you know, I can be sure if you buy or like if you have that meal in Hanoi or like in other big city, it would cost you like 2 or 3 times what I paid like during that trip. Đó. Ồ. Thì mình nên lấy cái đấy ra làm rõ ra cho người ta tưởng tượng dễ hơn. Okay. Cái bài này thì nên kiểm soát thời gian nữa. Mình nghĩ cái ý thì không vấn đề gì đâu, chỉ là mình kiểm soát xem cái ý nào nên quan tâm nhất. Sau chuyến đi, trong và sau chuyến đi là hai cái, đặc biệt là trong chuyến đi là cái quan trọng nhất, đúng không? Thì mình ưu tiên thời gian nhiều nhất. Trước chuyến đi mình có thể nói tầm khoảng 30 giây. Đó. Thế nên là cái phân bổ thời gian, không nên tham quá, không nói nhiều quá ý thì nó cũng không phải là cái tốt. Speaking part 1, traveling. Question 1, do you like traveling? Yes, I really enjoy traveling. It gives me a chance to explore new places, meet different people, and experience various cultures. Traveling allowed me to step out my routine and see the world from Step out my routine to like step. Thường thường dùng step hay dùng là step out of my comfort zone. Step out of my comfort zone. Like help me like let's say like get out of my routine from time to time. Get out of step out. different perspectives. Có một cái là mình đang hơi liệt kê cái ý của mình đang hơi liệt kê. Cố gắng lấy ví dụ em ở cái này A B C, nó giúp A B C, tôi thích traveling because A B C thì mình có thể liệt kê A B thôi, xong rồi mình đi sâu vào lấy ví dụ thôi. Đó, một cái chỗ mình từng đi ấy, lấy ví dụ gần nhất từng đi dưới cái đâu mà nó giúp mình được những cái A B C đấy. Đấy. Nên lấy ví dụ để minh họa cho nó. Question 2, do you prefer traveling alone or in group? I prefer traveling in a group, especially with my friend or my family. It's more enjoyable to share experience and create memories together. However, I also appreciate alone trips sometimes. Appreciate it. However, like I do want to try some like a long trip from time to time. Yeah, they allow me to As have they more freedom and make spontaneous decisions. make a decision because I don't have to like ask for anyone's opinion or like permission. The question Cái freedom em có thể nói rõ hơn xem như là có thể freedom như nào. Freedom của khi mình travel alone như nào. Ví dụ á. Đấy, cái ví dụ là luôn là một cái mình sẽ nên lấy. 3, what do you do when do you travel to a new place? When I travel to new place, I like to explore local attraction, try traditional foods, and interact with the locals. I often visit museum, historical sites, and parks to learn about more the country and history. Additionally, I enjoy Đừng có additionally nó kiểu văn viết rồi. Besides,
Or like what's more, I also cái gì ấy, nó có also cũng được. Take a lot of photos to capture the moment. Speaking part 2, describe a town, city, country you want to visit. I would like to talk about my trip to Hạ Long Bay in Sure. Vietnam, which I visited last summer. Hạ Long Bay is situation in the north of Vietnam. This place is situation in the north of Situated in Hạ Long Bay is situated. Decision. Hạ Long Bay is in the north of Vietnam. Được. Vietnam. It's famous for emerald water. We Cái này không chắc ý lắm. Vì nó là một trong những kỳ quan cơ. It's like one of the World Heritage. create a breathtaking landscape. I went with my family during the summer holiday. We decided to take a short break to relax and enjoy nature together. What I like most about Hạ Long Bay is the beautiful scenery and the peaceful atmosphere. We took a boat tour around the bay where we could see the towering sandstone island. Tour around the bay where we could see the towering sandstone island. Cái gì limestone? Chả nghe rõ. Boat tour around the bay where we could see the towering sandstone island. We could see cái gì limestone này không nghe rõ từ cái từ đấy lắm. And floating fishing villages. Bóng khi nói mình có cái intonation lên xuống giọng một chút đấy, nó rõ, có những từ mình nói rõ thôi, có từ thì lướt, nhưng mà có những từ nó thông tin chính quan trọng nên nói rõ hơn. The sunset over the water was magical, and it's a memory I will cherish forever. Memory I will cherish forever. I will cherish forever. Additionally, we visited the Additionally. cave, which made the trip even more exciting. Overall, Hạ Long Bay is a place I would love to visit again. Overall thì cũng mấy. Tôi thì có thể nói nếu mà chốt lại thì em nên chốt overall, thì thấy nó hơi formal một chút. Well, so basically that's about my trip to Hạ Long Bay, and like for me, this is one of the trips I would never forget for the rest of my life. Đó. Nhưng mà cảm thấy là mình đang nói nó trong những cái lúc miêu tả ấy, mình nên chèn thêm một chút cái feeling của mình về cái chỗ đấy hơn. Tại mình có nói qua nhưng mà nó chưa nhiều lắm, thậm chí những cái điểm mình yêu thích nhất về cái chuyến đi đấy ấy, nên nó thêm ra nghĩa là những cái experience, những cái memory của mình với gia đình mình ở đấy, đừng chỉ miêu tả ở chỗ mình đi mà nên nói cái trip mà. Giờ em phải nói rộng ra cái chuyến đi ấy có những trải nghiệm gì trong chuyến đi mình cảm thấy nhớ. Đó, nếu chỉ tập trung vào miêu tả chỗ place thôi thì nó sẽ hơi, nó sẽ bí ý để mình nói. Giờ mình sẽ khó mà nói được nhiều. Ok.